mình sẽ làm clip lên điện thoại 10 sao nha các bạn. Bây giờ mình đang làm điện thoại 1 sao nha, mình sẽ có lên 10 sao. Mình sẽ không có cắt video ra, mình sẽ để cho các bạn nhìn luôn. Rồi mình đang dùng đó là cái nhân vật mình hát đầu đấy. Cái gì nữa vậy? Wow. Cái shot gần 18. Vàng nữa. Còn các bạn ơi, cố lên bạn ơi. Vàng. Quán chạy chắc mình không nghe được sao, tại vì thấy có 138 nên là 10 sao lắm. Được rồi, 10 sao mình sẽ chơi ván này. Lên 2 sao là hợp lý rồi. Nghe tìm một súng rồi. Ok nha. Tôi sẽ thực hiện kỹ năng headshot cho được cho mọi người coi. Mình chơi 3 ngón nha, 3-4 ngón mình chơi 2 ngón thôi. Ok các bạn ạ. Mình sẽ toàn bạn này, toàn. Lấy. Nhà kìa vỡ đầu liền. Có bài nhá. Có bài đó. Trên bóng lòng mà riêng rồi, chú chúng bế lên được mà. Không, để bây giờ mình cho anh nó lại em. Ai có mầm á. Lên thôi. Lịch keo đó.
First blood. Double kill. Còn đế ra thì có tôi không lên được mình có ngu đâu. Tao sẽ lên nó tao không có lên luôn. Bạn lên bà ơi nhập kèo nào đâu lên này đấy hơi ổn đấy. Cuối của nó cho em bóng ngôi nhà đây. Ok là keo lá có ai biết cách nào lấy coi gì nữa. Cái đầu mình nó có được gì nhiều con mình biết lên nha. Choáng ơi, ui choáng lờ lờ choáng cực cực luôn. Ôi mình chạy vào đây mình chạy rồi. Ok này không phải chưa
Quang ơi, nó thành luôn. Quang ơi, Quang, Quang chịu quá, Quang cuối, thằng cuối chạy mình ơi. Mình biết được. Sao bay ra nó tự mất anh này. Có cái anh này. Đấy, Quang, Quang vừa lờ luôn. Trời ơi, hay, đi kéo. Đợi rồi. Ai, ai, được của nó. Được của nó luôn. À, chạy đi. Win. Top 1. Chúng ta 2 sao nha.